Tiếp tục con game này nốt nào. Cái file của mình rồi. Lần lú. Bây giờ mình để stream 4K đúng không? 2K 1440 vượt phép. Nghe chưa nhỉ? Vượt rồi đấy, cho nó. Tiếp đến đây à? Đến đây là làm gì nhỉ? Exit the hotel à? Thoát. Cái gì đây? Chữ gì đây? Lead. Thoát. Chữ gì? Between the forest to the ocean, the OLED, the deer. Chữ khó nhìn đấy. His room. He will. He will what? Bao giờ à? Chả nhìn ra cái chữ gì. She. Thôi, té khỏi khách sạn giờ hơi thôi. Đường nào đi ra ngoài. Lai mắc. Đỉnh cao. Bro. Đây. Tạm biệt khách sạn. Parliament Tower was here again. Zane said the manuscript of return was the key to escaping. I had to get it before Scratch did. Chỗ này có cái gì đấy? Đây. Đâu nhỉ? Nhìn hướng nào nhỉ? Đây à? Chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of the cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. Nó cứ hiện lên cái thằng cảnh sát này nhỉ? Rồi đi đâu? Parliament Tower nó đâu ấy nhỉ? Nó đây quanh đây. Đây đúng không? À, đến nhà của mình. The Dark Place. Janitor bucket in janitor break room alternate between. À, đổi nhân vật à? Đây. Không thích chơi con kia lắm. Heo gì? Nó có khẩu shotgun này này. Whoa. Fuck you. Con vợ nó đặt này, chồng này vừa bước vào nhà đặt đống này, cháu để làm gì? Ô mà hay nhỉ, thằng này kiểu VIP, nhà thang máy đi thẳng cửa nhà luôn, hay lều, không có một sảnh, tầng này đúng nhà của nó luôn, không có một cái phòng nào khác. Cái nào à?
Barry Wheeler 4 tháng trước. Một năm trước. Barry Wheeler. Ủa. Cái phim này là cái game này hình như là năm 2023 đúng không? Thì mẹ vẫn còn có màn hình CRT này, đéo hiểu. Thì cái đau mắt vậy. Không phải máy tính cũng có ổ mẹ mày. Một đĩa mềm này. For months after Alan died, I didn't leave the apartment. Alan die á? Tao vẫn còn sống mày. I was flattened by the confusion, Hello, bánh mì đám mây nhá. shock, the guilt, Cloud bread. fear. Con vợ đã bảo mình chết này. I could barely get out of bed. Alice's work had consumed the apartment, Visiting, her whole life. even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still Có checks chứ. in. Bánh mì đám mây này, tên ấn tượng Even vãi lều. after he moved out west. Motion activate TV. Motion activate luôn á. Ui. Kích hoạt là bằng cử động của mình đấy. What a lead video. Need to show you the true darker the better đéo. Đây à? Đây là số 3, tìm cái số 2 đấy. Đây. Con game này chơi giờ vẫn chẳng hiểu cốt truyện là gì luôn. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. Nhìn And thấy một that's when I con got myself out of bed, dê. and I picked up my camera. Ô. Cú lừa rồi. Có cả Cloud 2.1 nữa này, vãi lều thật. Bản nâng cấp à? Nhưng mà sao nó không hiện báo đây nhỉ? Rồi lại lỗi cái gì rồi? Kim lab mình lại lỗi rồi. Đây, số 3 đây. There was something in the dark. Có gì đó trong bóng Something I tối. needed to see. Mùi thối trong bóng tối. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. Em nhà đâu em? Đấy, bây giờ nó mới hiện này. Chào em I nhá. became obsessive, but Hello. I still had no idea what I was looking for. Em à, em nhà đâu em? Phát 2.3 television. Con số 9 lát mà hơi lag nha. Con này mod hơi lag. Vẫn tìm tiếp. Số 4 nợ. Ui ôi. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Cho bố cái địa chỉ. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that Mẹ, hai vợ chồng nhà này thần kinh mẹ hết rồi. paralyzing ocean Từ thằng chồng đến con vợ điên hết mẹ. of photography
Còn làm cái đéo. Can freeze reality in a snapshot. Put a cage around the infinite. Nó còn 2.3 luôn, vãi lúa. I need to prove those faces are really there. Em ảo thật đấy. Gì vậy? Spam nick YouTube à? The full manuscript of a novel. Return. Phần 2 à? A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in, try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Rồi. Tạm biệt. Hết game. Chết rồi nhỉ. Ơ 2.2 luôn. Nếu spam đến mấy nick rồi? 2.10 chưa? The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Thằng dở hơi ở khách sạn đấy hả? Con game này nó dùng đi dùng lại cái kiểu giật này. Nó cứ dùng đi dùng lại cái kiểu giật mình như này, thấy nhảm vãi lều ấy. Dùng 1-2 lần thì người ta còn thấy có mẹ ấn tượng, dùng đi dùng lại vãi lều. Deathadder. Ai sắp thành Scratch mẹ ơi này, đầu tóc bừa phứa lên. I don't have time for this. Sao bảo là spam bao nhiêu nick cơ mà? 15 à? Hay 20? Was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. Lập nhiều nick ảo đến lúc mà không dùng ấy là YouTube gì nhỉ? Google nó xóa hết đi đấy. But you know how to make things difficult for yourself. Không sử dụng lâu là nó xóa lại hết mấy cái nick ảo đi ấy. All these rules.
ridiculous, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Game thành game xem phim à? Your wife. Alice, Bọn Remedy này làm game rất là thích cho những cái đoạn phim rồi nhá. I need to get to her. Giống hệt cái con She's gì in nhỉ? danger. She is. Con game gì nhỉ? Because of you. Tự nhiên quên mẹ tên game rồi. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. Một câu trả lời chính xác. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wick. Ừ. Bảy ngày dùng nick một lần vãi lều. You say. Mà duy trì nhiều nick thế này làm gì, chơi cái gì à? Wow, có súng này, đánh nhau đấy. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had Oh, no time to fuck waste. you, man. Nó vui ấy. Ui, cái gì mà ui, cứ tí lại ui. Alan Walk. Fuck you, boy. Yeah. I need bomb. Here is the light at the end of the tunnel. Jumalauta, that held you close, Tom. Ei muuta kuin onward, set the granny in the snow. When the panic is biggest. Hắn này gọi mình là Tôm. Yo. Ôi trời ơi, tôi thoát củ đéo mình nhỉ, mình quên mẹ đường. Alan Wolf. Alan Wick. Tôi chơi giờ tôi vẫn chả hiểu câu chuyện game là nhạo, đéo hiểu. Chả hiểu đéo luôn. Cứ vụn. Escape Stock Show Studio đâu. Của 2.5. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Yeah. Tôi nhớ cái trắng trắng rồi. À đây. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is a cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? There was a rumor that Wake and Zane had been working on something together. Wake and Jane. Truth out of Zane with whatever means necessary. Format Jane. Lại vào khách sạn thì mẹ cứ đi lại giữa khách sạn với cả cái tòa nhà này vãi lúa này.
Ai là WICK? Ừ. Vào nick vãi lều rồi. Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. Nick chính là Yoshi à? Elevator à? Elevator đóng... Elevator đâu nhỉ? Elevator... Mình đang đâu nhỉ? Zen room. Explore. Đây đúng không? Nhà văn mà cầm súng nghệ đấy. Biết cầm luôn. Sáu năm. Đây à? Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Yeah. Muốn gặp mấy thằng này là phải đi vào phim. Bật cái gì đi. Nhỏ. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. Thằng này như cũng là mình chứ sao ấy nhỉ? When he finished, he took return and left me behind. Đúng không? Thằng này như cũng là mình sao? And so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out. Before he gets to your wife. When you get Hình như nó cũng là mình nhưng mà là cạo râu đi sao nhỉ? don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. Ừ đúng rồi, như nó là mình ấy. Đỉ. Qua vậy. I told you not to try anything. Ông này đa nhân cách mẹ rồi. Nice night. Nice night. Murder sai ở đây á? Đâu? My cinema. Go to West cinema. Mercy. What the fuck, bro? Thousands have gone missing. Beyond the labyrinth of me. JN phim. Này vẫn đang ở phần initiation. I had to find the movie theater Poets Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Đường nào đường ra nhỉ? Quên mẹ.
Đây mà đúng không? Đường này. Phải đi tìm rạp chiếu phim rồi. I could see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. Đây. What the fuck? Hết pin rồi. Tìm chỗ nào sáng, tìm chỗ nào sáng đứng thôi không cút rồi. À, thế à? Hết pin rồi. À, mình có bom mà nhỉ? À, có lựu đạn mà, quên mất. Có pháo sáng nữa chứ. Ôi dồi ôi, lại đi lại từ đây. Cái con game này có điểm xếp ngu vãi lìn đã. Không hiểu nó mình mất thời gian như này để làm gì luôn ấy. I had to find the movie theater Poets Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Cái auto save với cái save của nó lệch nhau vãi trưởng luôn đấy. Có lần chết đi lại nặng đéo chịu. Chỗ này như có một chỗ save thì phải đúng không nhỉ? Đây này, trong này đúng không? Cái gì đấy? Nhớ đây có một chỗ save mà. Đâu rồi? Một cái phòng sáng ở đây này. Đây. Rồi đéo cho vào nữa. À đấy vẫn cho vào. Ok. À rồi chạy. Cầm súng này đi. I could see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. Cái đéo gì thế? Không kịp làm gì luôn mà. Má đang định bắn cái đèn vào đéo được. Không kịp làm gì luôn mà. Đánh không kịp làm gì luôn. Ôi con tắc mẹ tí lại quách. Cày phải. Mẹ bóng tối thì di chuyển cứ như là siêu nhân đi. Chạy nhanh vãi lúa. Ma này mày. Ê, con tức cổng lại. Mất thời gian vậy. Thử xem máu mình còn máu không? Ô khỉ. Cắn đau kinh.
Ôi cái chạy chậm như con rùa. I could see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. The shadows channeling the darkness. Cút. Vãi đều thế nó vẫn vả mình một phát ạ. Má mày. Ai mất máu rồi. Mà vai ngửa mẹ cây máu luôn, đéo hiểu. Đâu nhỉ, cái chỗ kia nó nằm ở đâu nhỉ? Cái này nó nằm đâu nhỉ? Đúng này đúng không? Cái gì mà uếch? Bố mới không phải là uếch. Shadow gone. But where? Kẹt thế. Hay thế nhở? Mình đang ở đâu? Phải đến cinema. Watch cinema. Đây đúng mẹ gì á? Cái này là sao? À đây. Ok. Cái gì đây? Cái gì đây? Cái gì đây? Kiểu boy. Tao chỗ xếp được không? Nó có cái gì đây này? Cái gì đây? The door wouldn't budge. Hết máu rồi là hết máu rồi. Rồi, cinema rồi. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in. Ừ. Please enjoy the film, sir. Ồ. Quái thằng nào đây đâu? The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Lobby, new scene. Phải lên trên kia mới nhìn đấy. Đây có xếp không? Có chỗ xếp không? Hôm nay sáng sáng này, có phải đây là chỗ xếp? Đúng vậy. Đã hết máu rồi. Only horror comes out of it. People get hurt. I'll let the currents of this ocean wash me away.
À, dùng cái thuốc súng ấy thôi, tiết kiệm đạn. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Who of the world you lost her? Thank you. Ô, đây là phòng đổi vị trí đúng không? Janito đây còn gì ạ? Nice. Mẹ chỗ. Hết chỗ. Rồi thế phải dùng bình máu ạ. Inventory food. Lúc nãy mình cầm được 3 cái flare mà. Đủ à? Rồi, tạm biệt. Anh nhặt được 2 viên đạn, nhặt. Window quá. Ấy. Beautiful. Map. Rồi, ok. Mình chả tìm được cái này nâng cấp gì nhỉ? Có một cái này nâng cấp luôn. Rồi không có cái gì để nâng cấp cả. Rồi bao lâu rồi? Nhặt được mỗi cái. Tìm được cái chữ đấy cơ, nó là một cái vòng tròn đấy. Vòng tròn nó nhiều chữ. Tìm được mấy cái đấy cơ nó mới nâng cấp được. I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. I needed Oh. Yeah. Quá. Này không có gì à? the first step toward the murder site. I was making progress. I was missing something. Locate the murder site. Save cả. Save. Đây không đi được nữa rồi. Đây chăng? Ở đâu rồi?
Mỗi cái đường này mở đi được nhưng mà cửa này lại đóng. Nó bảo trong cinema đúng không? Thế thì ở dưới này. Kéo cho. What? Someone had barricaded themselves in the room. À. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. Đúng chưa? Xong rồi. Không đéo gì luôn. Xong rồi sau đó là mình sẽ dùng cái này. The scene had changed. Ồ, đây này. Do you a lot of good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was New no York end to finest. the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Theater hall. Green. Control area. Project room. Editing room. Sảnh. Nó sảnh. Oh. Hello. Biểu tượng chữ WICK. Save. Em phải save liên tục. New scene theater hall. Ít mẹ hiện ngay được. Fuck you, man. Mẹ mình game ảo vãi lùn. Đâu phải làm gì giờ. The urban legends circling Thomas Zane were a bottomless rabbit hole. Thomas này, cái thằng Janito nó cứ gọi mình là Thomas này, tôm này. Mấy thằng này có khi là một hết. A rising star coming to America from Finland, but he only created one film. Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film
an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail, just like WICK's books were. Lộn. Ở đây thôi đúng không? Nhiệm vụ của ta đang ở đây. Có vết máu. The cops had gotten their 15 minutes of fame with the cult, and it had been a scream. They were the murder victims. I had to find a way into the projection booth somehow. It was locked from the other side. Okay. I had to be at the scene to see and understand it in order to change it. The scene here had changed. Nó cứ cao đao liên tục luôn. Lại có một cái cảnh nữa. Look at you, following your master into La La Land. A sad bunch of clowns in funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet, blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film. Cái này nó lại che mất cái cửa vào rồi. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film. It played a role in this story. Nightless Night. What? Muốn xem phim à? Ui, cái cục. Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his. Oh, fuck you. Ra ngoài cái này lại. Ui. I was under attack from a shadow. There, but not there. The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door.
Ô. Nhảy xuống. I was back out into the night. A seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. Anything here? Ah, safe. Đi không mèo? Thuốc à? Damn. Nhiều đồ nhỉ. Hòm đồ có giới hạn. Ai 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 ai. Đường này. I should use the plot board to keep building the story. Plot board. Hả? It's locked. Kéo tê. The police car felt important to the story. I was close to finding the solution. À, làm gì? Go to the roof and find where someone fell. What? Oh. Đây. Bóng đen đâu nhỉ?
ain't gonna want us to, like, cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah, I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. About Paid our time. dues. Made plenty of their problems disappear. Dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yep, like we died and went to heaven. Cảnh mới, cảnh mới. Đó. Tưởng có cảnh mới. Chắc thế rồi. Xếp cái đã, từ từ xếp vậy. À đây nhìn rồi. Ồ, wow, xong rồi như này. Straight to the top. The dirty cops looked down. Vừa đi vừa viết chuyện. Mày ảo ảo thật đấy. Fuck you. Vẫn không gặp được một thằng người nào nhỉ, toàn gặp ma. Sếp. Thịt. Cái hộp đinh này mình thấy trong phải N game mẹ rung kinh này. Năng là phải đổi cảnh à? Đeo đâu? Someone had fallen to their death đúng on rồi, the đây. rooftop. Don't you fucking move, or I'll blow you away. You got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end.
No, no, no! Crazy bastard! Ô thế thằng này tự hủy à? Jump! The làm sao? projection booth. Was that where I find the murder site? Thế là thằng này tự hủy à? Meet the Grandmaster in the projection booth. Oh. Let's go, let's go, let's go. Thì bây giờ mình phải làm nhào nhỉ? Out in the night, Grandmaster này. Oh là la. Bị mẹ tối vãi lều ạ. Làm cái xếp đã. Nè. Lại bắt đầu mẹ ám toán đấy. Cái phòng đây đúng không nhỉ? Có cái phòng nào đây mình không đi đúng bẫy nhỉ, đâu nhỉ? Mẹ thể chả nhìn thấy cái con mẹ gì. May là mình xếp. Đâu nhỉ, cái đường lúc ấy nó là đường nào nhỉ? Đây đúng không? Phải, thế thì phải đi xuống dưới rồi. Đi xuống dưới, đi vào trong nhà rồi. Tạm biệt, bố đi đây. Không phải lều. Này thì đéo có đường để đi ạ. The answer was close. Thế là mình đổi súng đéo được nhỉ? Mình ấn 2 lần cái nút này mà không đổi được súng này. Đổi sang nút súng flare đéo được này. Em lầu. Flare nút là nút bên phải đúng không? Đúng mẹ rồi, đổi đéo được gì. Đó. This felt correct. Đéo gì này. Chả không lên được đỉnh. Hay vãi lìn ấn. Mẹ cái trò này, cái thằng Asrock để chậm như một con rùa ấy. Làm cái đéo thì cũng thao tác cái đéo thì cũng chậm. Má này mày. Handicap tao vừa đấy chứ. I knew I was making progress. I had to keep going. Nào đi, mẹ thằng này chậm thế à? Trông cứ đần ngu thế. Trèo lên kiểu đéo rồi. Bây giờ vào trong kiểu gì vấn đề đấy. Lúc nãy mình nhảy xuống. Mẹ hơi khó nhỉ. Giờ vào trong kiểu gì?
Lúc nãy mình nhảy xuống mà bây giờ mình vào trong kiểu gì? À nhà mày. Ồ, khỉ hết mẹ đạn rồi. À đây, đây đầy đạn đấy. Hết chưa? Đồng vãi lìn ạ. Đéo trèo lên được đấy. Làm nào vào trong được. It was using darkness as a weapon. Em nói cái gì đấy? In projection boot. Bây giờ muốn vào projection boot thì mà chúng nó đông thế nhở? Buôn đạn mình à? À đây này, chui đây này. Ấp xong. À, mình tưởng chui được vào đây. Lừa rồi. À đây này, mẹ đường đây này, cứ đi đâu vãi cả lèo. Ngu thì vãi cả lúa. Đóng cái cửa bạn đây. Con mẹ nhà mày. Thì mẹ có mấy con bóng này bây giờ nó cứ lướt như đúng rồi ấy nhỉ. Cay vãi lìn ạ. Fuck off đúng rồi. Ông Wick kìa, ông làm trò gì ông Wick kìa. Đóng cửa vào đúng rồi, thế thôi thì đóng cửa vào tiếp.
đoạn này phải làm gì nhỉ? Mẹ quên bố. Đây là lobby đúng không? Lobby thì phải dùng cái đây à? Nó phải cái này chứ. New York Finest. Đúng nhỉ? À đúng rồi, cái này đây. Rất mẹ nhà mày. Mình sao bố mới ra. Ghét cái bọn này vãi. No. Tạm thời đấy đã. Get your hole. Grandmaster. This thread would create something terrible in the scene, but it's what the story needed. Đừng bảo là đi vào cái cửa cái nhá. Má đi vào cửa này thật à? I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. I wasn't alone. Ông này ngáo thật đấy. I was back where I started. What? A loop within a loop. I had to keep going. Ui, đi đúng vòng ạ. Ngáo mẹ rồi. It was locked from the other side. Casey in the story was losing it. I wasn't far behind. Okay. I was back at the beginning again. I had to keep going, find a way to the murder site. Show yourself. Who said that? That's a real clever trick, asshole. You can run, but you can't hide. The Grandmaster, my ass. Grandmaster, mate. I'm not the one wearing a mask here, moron. It could not be opened on the side. My face, buddy. Double sandwich the moron. Rồi đã mất rồi. Cửa mất rồi. Ôi, cái game này chơi đau đầu, nó chả hiểu gì. Chơi nó bị mệt.
my road departure, that worked. That worked fine. Maybe there's a missing step before a turn. Between departure and turn. The tasks, the challenge, the lesson, initiation, yeah. Căng não. Nó chơi chả hiểu, cái cảm giác nó cứ chán. Má. Nó đi đâu? Hết mẹ đường rồi. À đây. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. Know yourself. Casey? Who's there? Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's just a fictional character. What's going on here? You don't have to kill me. You don't have to go get that knife and stab me. You can just give up and go back. Forget about the ritual sacrifice to open the way forward. The ritual sacrifice to open the way? No. Don't do it. You don't have to become a monster. Just leave the knife where it is, in the back, and go. A knife in the back? Everything about this was absurd. Our dialogue forced and ridiculous. In desperate need of another pass. But I'd play along to see where it took me. Let's forget about the knife. Đâu? Cái dao đâu? Just go looking for the knife. Dao đâu? There is no knife. Ok. Tao có súng mà tao phải dùng dao nhỉ? Bắn phát là đúng không? Nice. Very nice. Yeah. Chỗ mình vào mà đúng không? Mày. Cái chỉ có trong phòng này thôi. In the back đúng không? Đây là the back đây là nhớ. Đây đây đây. Oh no. Oh no you don't. What the fuck? The fuck? I was getting close. Yeah. Đéo biết mình đang đi đâu luôn. Này là trên rồi. Welcome, Alex Casey. You've done well. You've played your role perfectly. Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? This is the ritual to lead you on. We are just one step away lại from khóc your lại nhào final mồm lên, lại ho lại mũi. Mr. Wake. Sao hay làm cái giờ nó cả luôn đấy. First, here is an unanswered mystery Hạ for bỏ you. không chịu được luôn đấy. If Casey was fictional, and you assumed his role as the Lại khóc. detective, are you now fictional too? Whose story are you living, Mr. Wake? The visions were getting under my skin, coming too close for comfort. Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Wait. Dead end. This can't be right. Did I miss something? What?
other site. Úi dồi ôi. The mask was the key. Viết cả chuyện lên trên tường kia. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? Probably with Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes. Whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. Her family in the horror story? Cái con nhân vật nữ này lúc đầu game ấy, hồi mới xuất hiện cái game này hình như là da trắng ấy. Hiểu sao giờ thành da đen. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Đúng vậy. Em muốn gì? Em muốn gì nữa? Lại về cái tòa nhà đấy. Ok. Giờ thoát là kiểu gì nhỉ? Bây giờ thoát ra khỏi này kiểu gì ấy nhỉ? Quên mẹ cách thoát rồi. Mình vào đây của gì nhỉ? My writing was affecting reality. Mình thoát ra kiểu gì nhỉ? Quên bố rồi. Đường nào nhỉ? Đây. Không phải. Mình vào trong này kiểu gì nhỉ? Mình quên bố rồi. Hay là mở cái đường này mà. Đường này. Xin mẹ làm nào thoát ra khỏi theater hole đấy nhở? Quên bố rồi.
Ao. Lúc nãy mình thoát kiểu gì nhỉ? À đây. Đây, quên mẹ đường. Quên đường. Rồi giờ cút rồi nhỉ? Có lại có thêm chỗ mới này. À đâu, cái này là cái trên rồi đúng không? Lại có một cảnh mới này. Cái này nhìn từ đâu đây? There wasn't enough alcohol in this city to drown the memories of this nightmare, but I damn well try. This case would never be closed. I had more questions now than at the start. The irony of being trapped in a postmodern detective story. I felt watched. The eyes of some unseen audience on me. I wanted to turn to the hidden camera and tell them to fuck off. But I didn't know where to look. Like I see cục wall. There would always be another case for Casey. A million stories in this dark city. The night opened up to welcome me. I walked into her arms. Roll. Shut the fuck up, Casey. There wasn't enough alcohol in this Vẫn phải xem à? to drown the memories of this nightmare. But I damn well try. This case would never be closed. I had more questions now than at the start. The irony of being trapped in a postmodern detective story. I felt watched. The eyes of some unseen audience on me. I wanted to turn to the hidden camera and tell them to fuck off. But I didn't know where to look to break the fourth wall. There would always be another case for Casey. A million stories in this dark city. Chua không đường ghê vậy. The night opened up to welcome me. I walked into her arms. Roll credits. Tắc. Có thế thôi hả? Cây xây. Tạm biệt. Let's go. Lại gặp cái lũ này. Ê, có điền không như này. Nice. Parliament Tower đi. Wick cái gì mà Wick? Bố mày không phải là Wick, bố mày là WICK. The phone was ringing again. Somehow I sensed it wasn't Zane this time. Hello? Hello. It wasn't Zane. It wasn't Scratch either. Huh? You're me? Me? I don't understand. There's a lot I don't understand.
The dark place operates in loops. Time is a story. I'm calling you from a different point in that story. From the future? Mẹ gọi mình từ tương lai luôn mà. Tình mình tự gọi mình. Yes, you will. And no, you won't. Huh? And that is by your own choice. What does that mean? I'm sorry for what you'll have to go through. You need to go back to the talk show studio basement. Get Alice's photos from a shoebox there. Before you can go to Parliament Tower, you must put the photos into the shoebox at her statue at the plaza. To help you, to help Alice, to help Saga Anderson. I'm my own Deus Ex Machina? Really? Bây giờ lại phải quay lại cái studio à? How many writers does it take to finish a story? One for each draft. It's the same writer, but in a different point in time. I'd follow the steps he laid out for me. Alice's photo from the talk show building basement. I had to go back to get them. I'd bring the photos to the shoebox by the statue. Chỗ này lúc nãy mình ra kiểu gì nhỉ? Đường nào ra nhỉ? Đây. Đúng không? Also Studio Basement. Đây là đi lên rồi. Sao xuống basement này nhỉ? Kéo được. The door wouldn't budge. Không The được. door was locked. Đường này là đường ra mà. Ơ thế bây giờ đường nào? Ảo thật đấy. Thì mẹ làm đéo đường nào? Mỗi hai đường làm gì còn đường nào đâu nhỉ? I couldn't get in. I was missing something. Đéo hiểu đường nào. Em phải đi ra ngoài tìm đường khác rồi.
mỗi hai đường vào, đường chính không vào được rồi, chỉ có mỗi đường này thôi. Còn gì còn đường nào đâu nhỉ? Game lìn. Phải quay lại cái Talk Show Studio Basement. Nãy mình bỏ sót cái gì à? Mà không hiểu. Cửa này thì không mở được. The door wouldn't open. What? Mình sót chỗ nào à? Đường để lên mình đặt đây đúng không? Do location. Cái này nằm ở dưới này. Mà nằm ở dưới thì mình không thể nào mà mình ấy được. Nằm ở dưới thì mình phải đi xuống dưới được cơ. Mà muốn đứng dưới thì như phải đi lên trên như kìa. Không hiểu. Cái đèn ở đây chắc chắn phải có ý nghĩa nhỉ? Nó phải có một cái đường gì ở đây ý. Mình có bỏ lỡ cái gì không nhỉ? Má. Mình đập đây có cái đéo đâu. Vãi cứt đã có cái đường ở đây, đéo nhìn thấy ạ. Man đi cứ vội vội vàng chả nhìn cái gì. Basement. Thằng laundry. Mình bên này đúng không? Bookshop. Đấy, bây mình đây còn đéo nữa. Cái gì đó. Tìm bức tranh, tìm bức ảnh của cái con đấy á. Một chỗ đéo rồi nhỉ. In nó bảo là ở trong một cái shoebox đúng không? Shoebox thì chỉ có chỗ xếp. Nếu mình nhớ nó bảo là ở trong một cái shoebox. Quanh đây có chỗ xếp là nhỉ?
Basement storage. Thử đi qua đây xong ấn đèn xem có gì không. Đây à? Thế là bị khóa mẹ mày luôn. Mẹ mày ảo thật đấy. Đây có đúng không? Đây là cái basement đây đúng không? Basement storage đây. À đây này. Disk. Alice's photos. I recognize the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. I need to get them to the plaza. Ok là... Gì? Wake, non-wake. Ôi chết. Chết rồi nhầm phí đạn rồi. Ok lẹ té. Đâu nhận được lên đâu nhỉ? Có cầu thang đây mà. Plaza đúng không? Inside some other plaza. Okay. Plaza là quảng trường à? Alemian Tower Plaza đây ở trước mặt này. I had the photos now. I needed to put them into the shoebox by the statue. Như này chắc à? Đây đúng không? Tượng đúng không? Con này có tượng đây luôn mà. Đó. Giờ bắt buộc phải chơi bàn này à?
Sao nữa? Progress Saga Story. What? Làm sao đổi? Đây làm gì có cái janitor room mà đâu. Oh, bro. Bây giờ mình không vào được này. Đúng nhỉ? Bây giờ đéo vào được này. No. The building was condemned. Closed up. Something was wrong. Something was missing. I had to get inside. Bây giờ làm nào đổi? Đây làm gì có cái janitor room ở đâu? Yêu. Mẹ, thế giờ làm sao đổi được con kia đấy? À đây. Ôi trời ơi. Thằng này vẫn đang... Cái mẹ đéo hiểu gì. Ôi nghỉ đây. Con mẹ game lìn chơi đau đầu. Chắc mình phải kiếm chìm nhẹ nhàng hơn chơi. Nghỉ thôi.